Tuần này chúng tôi xin nói về một tên tuổi đặc biệt trong làng tân nhạc Việt Nam, một ca sĩ được ái mộ hàng đầu, đồng thời cũng là một nhạc sĩ sáng tác nhiều ca khúc giá trị, đó là Duy Khánh. Nếu không kể bản Màu Tím Hoa Sim phổ từ thơ Hữu Loan, ca khúc Bao Giờ Em Quên mà quý thính giả vừa thưởng thức có thể xem là tình khúc ủy mị, thiết tha nhất của Duy Khánh. Theo nhà báo Đỗ Văn Phúc, một người bạn thân và biết khá nhiều về cuộc sống tình cảm cá nhân của Duy Khánh, thì bản Bao Giờ Em Quên được Duy Khánh viết sau khi người yêu của ông là Kiều Oanh bỏ đi lấy chồng. Đời nghệ sĩ vốn đã phóng khoáng, lại cao giáo đẹp trai, ăn diện lịch lãm đúng mốt, lúc nào cũng có những cô gái đẹp vây quanh như Duy Khánh, thì khó lòng tránh được những đổi thay trong cuộc sống tình cảm. Cho nên, nhà báo Đỗ Văn Phúc đã chỉ có thể vớt vát cho Duy Khánh một câu, nhưng anh chung thủy với vợ khi còn chung sống. Cuộc tình với Kiều Oanh diễn ra sau khi Duy Khánh đã chia tay nữ ca sĩ Tuyết Mai, người đã có với ông hai đứa con. Kiều Oanh nguyên là em gái của tay trống Linh Giang, được mô tả là một cô gái gốc Bắc có vóc dáng thanh tú, đã xinh đẹp như người trong tranh, lại còn duyên dáng. Sau khi đưa tiễn Kiều Oanh sang sông, Duy Khánh trở về theo đuổi nữ ca sĩ Thanh Thúy, là người hát bản Bao Giờ Em Quên có thể nói là đạt nhất. Không ai rõ mối tình Duy Khánh, Thanh Thúy ngày ấy đi về đâu. Chỉ biết sau đó hai người vẫn duy trì mối giao hảo. Thanh Thúy vẫn cộng tác thường xuyên trong các băng nhạc Trường Sơn của ông. Vào khoảng năm 1964, Duy Khánh vui duyên mới với Âu Phùng, một nữ vũ công gốc Hoa rất cao giáo, xinh đẹp trong ban vũ Lưu Bình Hồng. Hai người có với nhau hai người con. Khoảng thời gian này cũng là lúc Duy Khánh phục vụ với tư cách một quân nhân tại Biệt đoàn Văn nghệ Trung ương của Cục Tâm Lý Chiến và đã có những sáng tác phản ảnh thời cuộc. Những sáng tác vượt lên trên loại nhạc yêu đương ủy mị, rên rỉ, khóc than. Những sáng tác mang đầy tình tự quê hương, thức tỉnh lòng tự hào dân tộc, thôi thúc thế hệ thanh niên trai trẻ lên đường làm tròn nghĩa vụ với đất nước. Như các bản Tình Quê Hương, Vùng Quê Tương Lai, Người Anh Giới Tuyến, Đi Từ Ruộng Đồng Bao La, Khúc Trường Ca Lớp Lớp Phù Sa, Lối Về Đất Mẹ, Xin Anh Giữ Trọn Tình Quê, vân vân. Thank you.